Đúng rồi. Đúng rồi ha. Rồi bao nhiêu bạn đúng hết luôn mà số 3 đâu. Con nghe nhạc dễ ngủ quá, hồi để cô tắt nhạc đi. Đây là đúng hết. Thả cái tim cái đi. Rồi ok. Đề bài cũng dễ ha mấy bạn. Tự nhiên cô đeo khẩu trang cho mệt ta. Có mình cô ở nhà cô đeo khẩu trang làm gì cho mệt đó thiệt á. Cái Trúc làm gì vậy Trúc? À, em bé. Em bé chưa đi học hả? Dạ không, bé đi học. Em bé có đi học rồi cô, nhưng mà tại do cô giáo bị Covid nên là phải nghỉ một tuần tới thứ 6. Trời ơi. Vậy là lớp của Trúc với chị em cô giáo đều bị Covid đó. Rồi hôm nay là chúng ta đã học được phép chia phân số ha. Giờ mình ôn tiếng Anh tí nha mấy bạn, đọc từ vựng tiếng Anh ha. Bây giờ cô sẽ cho các bạn đọc chứ cô không có đọc nữa. Mấy bạn thấy ngán rồi. Mà làm biến vô con tính sổ hết. Teo. Giờ được 31 bạn rồi. Hôm nay mình sẽ ôn luôn cộng trừ nhân chia ha. Cô cho một bài tập bất kỳ và các bạn sẽ làm bài với cô nha. Con viết được bay rồi nhưng mà con quên nộp cô ơi. Cô. Hồi dưới mẹ nói làm sao ra được cái chữ Thái này chơi các bạn. Về cô biết là một bài cái gì? Có bán ở đâu có bộ. Ăn bán đó. 21 có hơn gì không phải được. Hôm qua hôm nay cô test đó, hồi trước cô test nó còn hơi mờ, qua test thì nó hết rồi. Chào buổi sáng của mình trước. Rồi cảm ơn các bạn. Để điểm danh ha. Cô tính sổ mấy bạn mà chưa vào. Điểm danh đây. Phải làm cái mặt thấy chơi hay không? Khải đâu không thấy, nhưng nó thấy khởi không à? Em chưa vô cô ơi. Sao chưa vô nữa? Ê Khởi ơi, em ông đâu rồi? Tôi không biết nha. Bạn ấy nói không biết. Trời, anh em nhà không biết là ai biết trời. Cho Xuân Anh. Dạ có. Ổn đúng không? Kỳ Duyên. Dạ có. Kỳ Dương. Dạ có. Nguyễn Hoàng Hải. Đạt mất cái sổ này. Nguyễn Bao Hoàng Hải. Có. Đặng Thanh Hải. Đặng Thanh Hải chưa vào dạ hả? Hơi chậm nha. Nguyễn Bảo Hân. Bảo Hân chưa vô hả ta? Nãy con nhớ bạn có chào cô trong khung chat rồi nè. Nguyễn Bảo Hân chào cô rồi nè. Mà bạn đâu mất tiêu rồi? Vương Gia Hân. Dạ có. Đặng Mạnh Khải. Trịnh Lý Nhật Khang. Chưa vô. Đặng Mạnh gì vậy? Đặng Mạnh Khải vô rồi. Trần Hoa Linh vô rồi. Dạ có. Nguyễn Hoàng Long. Dạ có. Phan Vũ Long vắng. Trời ơi, cô chán anh này ghê. Lý Hiền Lộc. Dạ có. Lê Hoàng Gia Phúc. Dạ có. Bùi Minh Quân. Dạ có. Hoàng Minh Quân.
Dạ có. Phạm Trần Gia Quý. Dạ có. Lê Minh Tâm. Lê Minh Tâm vắng nè. Phạm Văn Tiến. Mặc áo vô cho Tiến. Tiến gì đâu có tìm luôn hả? Phan Trần Thanh Thủy. Vậy có không? Vắng. Đỗ Anh Tuấn. Dạ có cô. Nguyễn La Bình Tuệ. Dạ có. Nguyễn Ngọc. Dạ có. Nguyễn Thanh Trúc. Dạ có. Trần Nguyên Trúc. Có cô. Nguyễn Võ Phương Vi. Dạ Có. có. Nguyễn Huỳnh Thảo Vi. Dạ có. Tường Nguyễn Thảo Vi. Tường Vi chưa vào. Nguyễn Phạm Yến Vi. Có cô. Nguyễn Ý. Duy Ý có nè. Chị này nhắn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đúng hay rồi. Tôi có kêu gọi mấy cái này ha. Trong thời gian này thì các bạn tôi sẽ cho các bạn làm bài toán đi, bài tập. Ôi, con chưa dán cô ơi.